Chào cô bác anh chị em và các bạn. Bánh canh bột sắc là một món ăn nổi tiếng của người dân miền Tây. Bánh canh được làm từ bột gạo với lại bột năng và có độ sệt sệt, thơm thơm của nước cốt dừa với độ dai dai, mềm mềm của sợi bánh canh. Những tô bánh canh nóng hổi có tôm nè, cùng với lại vị thơm béo, màu xanh của hành ngò, màu đỏ của ớt, cay nồng của tiêu, sẽ làm cho ai ai cũng nhớ về quê hương Việt Nam mình, đó là miền Tây. Hôm nay mình khuyên chia sẻ bánh canh nước cốt dừa hay là bánh canh tôm miền Tây. Cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu bánh canh cho gia đình nha. Bây giờ mình cùng bắt đầu nè. Bột bánh canh thì mình sẽ làm với lại bột năng với lại bột gạo. Theo mình nghĩ là nên làm tinh bột thì nó sẽ ngon hơn, hoặc là tốt nhất anh chị em và các bạn làm tinh bột khoai tây nó sẽ ngon hơn là bột năng. Mình có nước cốt dừa, tỏi, hành tím. Nước dùng thì nấu với xương heo, hoặc là không có thì mình nấu với lại trái cây như là lê, củ sắn, củ hành tây, rồi ngò rí, hành lá, ớt để ăn kèm. Ngoài ra mình có tôm. Gia vị nêm mình có bột nêm gà, muối, đường, dầu ăn với lại nước mắm. Thành phần nguyên liệu mình khuyên để ở trên màn hình. Hôm nay mình nấu với lại hành tây, với lại trái lê, hoặc là mình nấu với lại dưa. Ở đây nó có một loại dưa gọi là dưa mật. Cái đó là mình nấu nước dùng, không cần phải cho bột ngọt, nó vẫn ngọt luôn. Vừa lê, vừa củ hành, vừa củ sắn, hoặc là củ cải trắng là khoảng nửa ký. Thật ra món này là người ta không có ăn với lại hành phi, nhưng mà nếu anh chị em và các bạn thích thì cũng có thể phi với lại tỏi cho nó thơm ngon. Sau khi cắt xong cái mình lấy mấy cái đầu, mình lấy ra đây và bằm nhuyễn với chút xíu nữa. Mình xào tôm cùng với lại tỏi mình cũng bằm nhuyễn luôn để chúng mình làm tỏi phi. Hành lá ngò rí mình cắt nhuyễn. Cái gốc hành anh chị em và các bạn sẽ để riêng ra để chút nữa mình phi thơm. Còn cái hành này mình cắt nhuyễn. Rồi thêm ớt luôn. Mình cho vào nồi 3 lít nước. 2 3. Lê của mình là nó ngọt. Cho 2 cục đường phèn khoảng 10 gram. Muối 1 muỗng cà phê. Mình đông vung lên. 2 muỗng cà phê. Sau đó đậy hé nắp và nấu cho đến khi nó ra hết nước ngọt. Thường mình nghĩ là khoảng 45 phút hoặc là 1 tiếng. Hành mình sẽ cho trong nồi chiên không dầu để sấy 100 độ C, tức là 212 độ F, và 10 phút. Tôm mình rửa với lại đường và muối cho thiệt sạch. Sau đó mình chừa lại nửa. Còn nửa thì mình sẽ bằm hoặc là xay. Hoặc anh chị em và các bạn cũng có thể cắt nhỏ cũng được luôn. Nếu như mình có thịt bằm cũng cho vô được luôn. Mình cho nhiều dầu một chút để cho hành nó giòn. Bởi vì cái dầu này mình có thể sử dụng lại được. Chỉ 10 phút sấy thôi. Anh chị em và các bạn thấy cái hành nó héo nè. Hoặc là mình không có cái nồi chiên không dầu thì phơi ngoài nắng cũng được nữa. Hoặc là cho vô lò nướng. Chuẩn bị sẵn cái tô với cái rây, để khi hành vàng là mình sẽ cho ra liền để nó không có bị cháy. Nhìn vô trong nồi anh chị em và các bạn thấy dầu nó sôi nè. Đũa nó sủi tăm vậy. Nếu mà dầu không nóng thì hành nó sẽ ngậm nước và nó yếu, không có giòn. Rồi sau đó thì mình sẽ để lửa lớn luôn. Mình phi cho nó nâu vàng. Và không có đảo nhiều hành nát. Rồi như vậy là được rồi nè. Mình chuẩn bị đổ ra để không thôi nó cháy đó. Bởi vì đổ ra đây là xíu nữa nó sẽ nâu lên. Tiếp tục phi tỏi.
lấy lại cái dầu này luôn. Và để tỏi không đắng thì mình sẽ cho lúc cái dầu chưa nóng. Mình chừa khoảng 1 muỗng cà phê lại. Mình để lửa trung bình, phi cho đến khi tỏi nâu vàng. Sau đó mình đổ cái dầu hành tỏi phi này lúc nãy chừa lại vô luôn. Rồi tắt lửa. Mình có được dầu hành tỏi phi để dành ăn hủ tiếu, bánh canh. Nhớ nhấc nồi ra khỏi bếp luôn. Rồi cho ra tô. Với 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, chút xíu xương muối và tiêu. Sau đó mình trộn lên. Mình ướp chung luôn. Cho 1 muỗng canh dầu hành tỏi phi lúc nãy. Để làm bánh canh, mình sẽ đi nấu một nồi nước sôi. Mình sẽ nhồi nước sôi bởi vì không thôi là bột sẽ bị chảy. 200g bột năng. Tùy theo mình thích ăn cái bánh canh dai nhiều hay là dai ít thì mình thay đổi cái lượng bột năng thì nó dai nhiều, bột gạo thì nó dai ít. Với lại một gói bột gạo là 400g, tổng cộng 2 loại bột là 600g. 1 muỗng cà phê vung muối 7g. Trộn đều lại. Nước sôi sùng sục mình đong vào đây 250ml. Sau đó mình cho phô bột luôn. Như vậy người ta gọi là lấy trùng. Tiếp tục mình đong ra đây 150ml. Rồi mình sẽ để ở đây. Mình trộn. Thường thường các chị em mình làm gặp trường hợp bị chảy đó chính là mình không có cho nước sôi. Sau đó mới cho tiếp cái nước lúc nãy đã đong vào đây. Là cho từ từ. Rồi cho hết luôn. Sau đó mình chờ cho nó hơi nguội chút xíu, mình nhồi luôn. Và nhồi bằng tay. Anh chị em và các bạn nào có máy thì cũng có thể đổ ra cho cái máy nó nhồi. Máy nhồi bột đó, nó nhồi cũng được nữa. Bây giờ nó cũng còn nóng. Nhưng mà mình đừng có để nó nguội quá là mình nhồi nó sẽ không có độ kích dính. Và nhồi cho nó thành một khối dẻo mịn. Nếu anh chị em và các bạn thấy nó khô quá thì có thể cho thêm một chút xíu nước sôi. Mình cho vào đây khoảng 25ml nước. Tổng cộng lượng nước mình cho vào là 425ml từ đầu cho đến giờ. Và mình nhồi thấy cái bột nó mềm ra nè. Như vậy là được. Sau đó mình sẽ gói lại cho bột nghỉ trong vòng khoảng 15-20 phút trong lúc đó mình đi làm nhân. Sau đó mình lấy khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Cho hành, tỏi. Phi thơm lên để xào tôm. Khi hành tỏi nâu vàng rồi, chị em và các bạn cho tôm. Để lửa lớn. Xào cho nó tái. Chín tái thôi, đừng có chín quá hồi nó khô. Bởi vì chút nữa mình còn nấu nữa. Như vậy là được rồi. Rồi sau đó mình mới cán ra. Và dễ cán thì mình sẽ chia nhỏ ra. Giờ bột đó nó dẻo mịn rồi. Bột nó mịn như vậy nè. Và nó đứng bột không chảy. Cũng như là không có bị rách. Không nhăn đó. Là đủ độ nước. Nếu mình lấy tay ra mình lấy miếng bột mình thấy nó bị răng cưa tức là thiếu nước. Còn nếu nó bị chảy là dư nước. Như vậy là vừa đủ nước nè. Để cho nhanh thì mình sẽ cán nhiều lớp bột. Sau đó mình chồng lên nhau, mình cắt cho nó lẹ. Độ dày khoảng 5mm. Mình áo bột như vậy chút xíu nữa khi mình nấu bánh canh là cái nước nó có cái độ sệt sệt luôn. Cái độ mỏng này nè, tối đa là 5mm.
Nhớ cho bột áo lên. Sau đó cái này chồng lên. Thường là mình cắt khoảng 3mm. Chút nữa nó nở nữa đó. Thành những cái cọng vậy. Cắt xong anh chị em và các bạn cứ để im đó, nó mới không có bị dính. Nếu mà nấu liền á thì anh chị em và các bạn đi nấu, còn chưa nấu thì mình cho cái ni lông hoặc là cái khăn mình đậy lại. Mình cho một muỗng canh dầu ăn. Đậu hành trắng anh chị em và các bạn phi thơm. Cho nó rám nâu lên rồi lúc đó mình tắt lửa rồi cho cái nước dùng lúc nãy đã nấu vô đây. Sau khi nước dùng sôi mình cho tôm hết vô luôn. Chờ cho sôi lại. Bánh canh mình sẽ cho vô từ từ. Nhớ là khi nước sôi vậy rồi anh chị em và các bạn mới cho bánh canh vô. Và mình để lửa lớn để cho bánh canh nó không có bị dính vô nhau đó. Rải nó ra vậy nè. Sau đó mình lấy đũa đảo lên. Đừng có đảo bằng cái muỗng mà mình phải đảo bằng cái đũa để cho bánh canh nó không có bị đứt. Đây là cái điểm cũng cần lưu ý. Cái nồi này cho 8 cô, 8 người ăn. Khi nhìn thấy bánh canh nó chín nè, bây giờ mình mới cho nước cốt dừa. Mình không cho trước, bởi vì nước cốt dừa cho trước là nó sẽ lên mùi dầu. Một lon 400ml. Rồi bây giờ mình mới nêm luôn. Cái này nước nó sẽ sệt luôn. Anh chị em và các bạn không cần phải cho thêm bột. Một muỗng canh nước mắm 15ml. Bột nêm gà mình múc vuông như vậy. Cái muỗng cà phê 2 muỗng. 2 muỗng cà phê đường. Người miền Tây nấu món này rất ngọt luôn, nhưng mà anh chị em và các bạn nêm vừa ăn, không có ngọt giống như mình nha. Chị em nào ăn ngọt giống miền Tây thì cho thêm đường. Chờ cho bánh canh nó nổi lên là nó chín đó. Thì mình cho vô đây 1 muỗng canh hành tỏi phi có dầu luôn. Bởi vì cái này mình nấu một chút nữa là nó sẽ sệt sệt. Cũng như kiểm tra coi nó có vừa khẩu vị gia đình không. Anh chị em và các bạn nêm lại nha. Bởi vì khẩu vị của mỗi nhà là khác nhau. Nếu như nấu bán hoặc là mình để ăn lâu thì cái tôm anh chị em và các bạn đừng cho vô sớm, mà mình xào cho chín luôn để lúc sau mình cho lên trên tô. Mình đã xong một nồi bánh canh. Anh chị em và các bạn nhớ đừng có cho bột thêm, bởi vì là cái này mà nấu chút xíu là nó đặc á. Rồi cho ra tô nè, thấy nó sệt sệt vừa luôn. Cũng như là mình để trên bếp thì chút xíu nữa bánh canh nó sẽ sệt hơn. Nóng hổi. Tôm lặn đâu rồi? Chạy lên đi. Thường là cái này người ta không có cho nhiều hành đâu, nhưng mà mình thích ăn hành nhiều thì mình sẽ cho nhiều. Và sau khi cho ra tô xong rồi mới cho tiêu. Ăn với lại nước mắm ớt không pha. Bánh canh tôm nước cốt dừa miền Tây thơm ngát. Bánh canh nước cốt dừa. Và không cần về miền Tây, từ nay cô bác anh chị em và các bạn sẽ có một món bánh canh ngon cho gia đình. Bánh canh miền Tây, bánh canh nước cốt dừa, bánh canh tôm thơm béo, quá chừng tôm luôn. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình ăn ngon. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.